Có xin miếng. Cho luôn à? Xin. Dân chơi này. Dân chơi đi tất này. Dân chơi sành điệu này, đi tất cọc cạch này. Ngoài trời đang là 35 độ C và đòi đi tất. Tháo ra là khóc nhè. Bánh ngon nhỉ. Cất đi. Không cất đi. Bỏ đấy, đúng rồi. Tôi xin. Dân chơi là dân chơi. Dân chơi múa nào. Múa nào. Là con gái phải xinh. Là con gái phải xinh. Dân chơi của tôi đâu? Con chỉ Yến Nhi đâu? Yến Nhi đâu? Yến Nhi đâu? Yến Nhi đâu? Đâu, chỉ lại bố xem Yến Nhi đâu? Chỉ lại nào, Yến Nhi đâu? Yến Nhi đâu? Ủa, to thế, ăn to thế. Thằng miếng to nhỉ. Dân chơi đi tất cọc cạch. Ộp đâu? Chỉ có ộp có thế nào? Ộp đâu? Ộp đâu? Yến Nhi đâu? Yến Nhi đâu? Yến Nhi đâu? Bỏ cái đấy ra tí nữa ra ăn. Yến Nhi đâu? Đâu Yến Nhi đâu, chỉ có thế nào?